Hôm nay cùng mình móc một con capybara đội mũ và đeo túi heo dễ thương như thế này nha. Về cái phần thân của capybara và cái dáng mũ này thì mình đã làm một video rất là chi tiết ở phần trước rồi. Các bạn có thể quay lại đó xem nhé. Tiếp theo chúng ta sẽ móc phần tai heo. Về cái phần tai heo thì nó cũng sẽ móc tương tự giống với cái phần tai mèo. Đầu tiên các bạn nên cho mình 3 mũi xích. Bỏ qua chân móc đầu tiên này. Bắt đầu móc từ chân móc thứ hai, một mũi đơn. Chân móc cuối cùng này chúng ta sẽ móc một mũi nửa kép. Sau đó cắt len. Tương tự thì chúng ta sẽ móc thêm một cái tai như thế này nữa. Tiếp tục chúng ta sẽ khâu phần tai vào cái mũ này. Các bạn hãy căn chỉnh làm sao cho hai cái tai nó cân bằng đối xứng với nhau là được. Mình sẽ khâu ở hàng số 2, số 3 nhé. Tiếp tục các bạn sử dụng len màu trắng cho mình, chúng ta sẽ móc cái phần mũi heo. Các bạn móc cho mình vòng tròn ma thuật 4 mũi đơn.
sau đó cắt len. Tương tự chúng ta sẽ khâu cái phần mũi này vào chính giữa như thế này. Tiếp tục các bạn sử dụng một sợi len màu hồng. Chúng ta sẽ trang trí cho cái phần mũi heo này. Sau đó chúng ta sẽ tạo mắt. Nếu mà các bạn có sẵn mắt size nhỏ thì các bạn có thể dán vào, còn không thì các bạn có thể tạo bằng len như mình.
Như vậy là chúng ta đã móc xong phần mũ rồi. Tiếp tục đến phần túi. Các bạn cũng sử dụng len màu hồng. Đầu tiên móc cho mình vòng tròn ma thuật 6 mũi đơn. Ở hàng số 2 các bạn móc 6 mũi tăng. Hàng số 3, số 4 mỗi hàng móc 12 mũi đơn. Sau đó các bạn lên 20 mũi xích để chúng ta tạo cái phần dây túi. Sau khi móc 20 mũi xích rồi thì chúng ta sẽ trượt mũi vào cái phần đối diện như thế này. Chúng ta sẽ căn chỉnh làm sao cho nó cân bằng với nhau là được. Tiếp tục chúng ta sẽ móc luôn nhé. Chúng ta sẽ móc ở cái hàng này. Chân móc đầu tiên các bạn móc cho mình là một mũi đơn, sau đó là một mũi nửa kép. Chúng ta sẽ móc cùng một chân. Tiếp tục ở chân móc kế tiếp các bạn móc cho mình một mũi nửa kép, một mũi đơn, cuối cùng là một mũi trượt. Tất cả đều chung một chân móc nhé. Sau đó chúng ta sẽ bỏ qua chân móc này. Tiếp tục móc vào chân móc kế tiếp, một mũi đơn, một mũi nửa kép, tiếp tục chân móc kế tiếp móc một mũi nửa kép, một mũi đơn, cuối cùng là một mũi trượt. Tất cả đều cùng chung một chân móc. Sau đó chúng ta sẽ cắt len, chúng ta sẽ giấu len thừa đi. Tiếp tục sử dụng len màu trắng, chúng ta sẽ móc cái phần mũi heo. Tương tự chúng ta cũng sẽ móc vòng tròn ma thuật 4 mũi đơn. Sau đó cắt len.
Chúng ta sẽ sử dụng len màu hồng để chúng ta trang trí cho cái phần mũi này trước. Sau đó chúng ta sẽ khâu vào cái phần túi. Cuối cùng chúng ta sử dụng len màu đen để chúng ta khâu cái phần mắt.